Có bao giờ các bạn nhìn trên trời và thắc mắc, are there any aliens out there? Maybe other planets with other life forms? And maybe do they have coronavirus too? And if they have coronavirus, why don't they send us a cure? Where's the cure? Aliens ơi, help us please. Cứu chúng ta đi. We need the cure for corona. Come on, baby. Maybe there are no aliens. Còn maybe there are quá trời aliens luôn. Nhưng mà tại sao we cannot see them, we cannot talk to them? Why? Why? Let's ask Google. Where are the aliens? Where are the aliens? Cái này là gì ta? Fermi Paradox. Where are the aliens? Fermi Paradox lại nữa. Fermi Paradox, cái này rất là quan trọng. Paradox là cái gì? Là một cái nghịch lý. Ví dụ khi mà hai người thích nhau, đáng lẽ họ phải nói cho nhau biết, đúng không? Thì họ phải nói là hey, hello, how are you today? Or hey, muốn đi chơi không? Wanna go out thôi, muốn đi ăn không? Nhưng mà không có. Họ càng thích thì càng im, càng thích thì càng chờ người khác nói cái gì đó. Nghịch lý, paradox. Crazy, huh? That's a paradox. Còn cái Fermi Paradox này nó là cái gì? Nó nói là có cái ông Fermi, ông nói là there are so many stars, and if each star has so many planets, and if we have all these same materials in the universe, then we should have so many different aliens around us. But how come we haven't contacted them? How come we haven't seen them? Hiểu không? So, đáng lẽ mình phải có quá trời người ngoài hành tinh chứ, mình phải ít ra là được nghe một cái tín hiệu gì đó, ít ra được thấy một cái máy của nó nào đó, but we don't see them. Hello? Hello? Đó, cái đó là Fermi Paradox. Vậy thì bây giờ let's find out where are the aliens, bro? Okay, Fermi Paradox nè. Rồi mình click vô nè. Sau đó mình cứ scroll down, bro. Just scroll it down. Just keep it scrolling. Keep it scrolling. Wikipedia cũng hay nhưng mà nhiều khi nó khó hiểu. But you just try. Just try, alright? Try the real stuff đó. Mr. Tèo luôn luôn ủng hộ là khi mình học tiếng Anh hoặc là học bất cứ thứ gì thì mình cứ coi mình là người bản xứ. Xem mình như là mình học những người bản xứ, mình không có học những cái tài liệu dành cho người học. Vì lúc đó thì mình sẽ không bao giờ muốn bung ra cái đó, mình sẽ luôn luôn sợ nó thôi chưa sẵn sàng tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Thôi, kệ nó đi. Bây giờ là mình học thực tế, luôn luôn học thực tế, luôn luôn tiếp xúc với những cái tài liệu thực tế. Những cái tài liệu mà chính người nước ngoài học thì mình học, đọc cái đó. Anyway, Wikipedia. Hypothetical explanations for the paradox. Extraterrestrial life is rare or non-existent. Okay, it's rare thì hiếm hoặc là không có luôn. Maybe that's the reason. Okay, không có luôn. Okay, maybe intelligent alien species lack advanced technologies. Đó, chỉ thiếu cái đó thôi. Giống như là chúng ta thì mấy trăm năm trước thì cũng không ra gì đâu. Còn cưỡi ngựa mà. Come on. Thì maybe they are just cưỡi ngựa thôi. It is the nature of intelligent life to destroy itself. Oh, I don't like that. Nhưng mà phải nói. I don't like it, nhưng mà phải nói. Bản năng của sự sống thông minh là để tự hủy diệt bản thân nó. I don't like it. But it's a theory, so we gotta just say it. Không sợ nói ra thôi. Just a theory. Okay, we don't have to believe it.
Periodic extinction by natural events. Đúng. Định kỳ có một số vụ xảy ra giống như là thiên thạch, meteor nè, sao chổi, comet nè, volcano, núi lửa nè, boom, rồi xong. Ví dụ là dinosaurs, dinosaurs man, come on. 65 triệu năm trước là thế giới này là của ai? Là của Tèo, không? Tèo chưa có mà. Là của dinosaurs, khủng long mà tự nhiên, man, they're so big, freaking huge, man, so huge. Nhưng mà tự nhiên bị tuyệt chủng vì sao? Vì một cái thiên thạch 10 cây số, 10 kilometers wide, tuyệt chủng hết, giết hết, that's it. Rồi từ đó thì con vật con dú mới bắt đầu phát triển mấy cái con giống như là con chuột. Thì lúc đó là con người là con chuột thôi, nhưng mà nhờ cái thiên thạch đó thì giết hết cái con khủng long, killed all the dinosaurs, and then the little rat became us. Crazy, right? Crazy đó. Periodic extinction by natural events thì có thể là có sự sống thông minh nhưng mà tự nhiên nó bị xong. Intelligent civilizations are too far apart in space or time. Of course, man. Các bạn có biết không? Cái ngôi sao gần chúng ta nhất gọi là Proxima Centauri mà nó nằm 4 năm ánh sáng từ chúng ta. 4 năm ánh sáng có nghĩa là gì ta? Mấy ông nhà khoa học họ dựa trên nó để mà đo khoảng cách trong vũ trụ. Vì sao? Vì ánh sáng có thể chạy cực kỳ nhanh, siêu nhanh đến mức mà trong vòng 1 giây nó sẽ đi quay quanh trái đất 7 lần lận. Trời ơi, mà như vậy cái ngôi sao mà gần chúng ta nhất là 1 tia ánh sáng phải di chuyển 4 năm mới tới được nó. Cái đó chưa kể hàng trăm tỷ ngôi sao khác trong ngân hà này. Cái ngân hà của chúng ta là Milky Way Galaxy, là nó có một cái đường kính tầm 200.000 năm ánh sáng. Mà cái đó là một ngân hà trong hàng trăm tỷ ngân hà khác nữa. Mà bây giờ nhà khoa học họ ước tính là cái vũ trụ mà chúng ta đã thấy được, chỉ thấy được thôi, là nó có một cái đường kính tầm 100 tỷ năm ánh sáng. Thì cái việc mà mấy người ngoài hành tinh không tới được chúng ta là chuyện hết sức là dễ hiểu, đúng không? Oh my god, cái khoảng cách này kinh khủng khiếp luôn. Intelligent civilizations are too far apart in space and time. Time mới là cái có thể là có mấy cái nền văn minh khác, nhưng mà nó tồn tại ở một cái thời gian khác. Có thể là triệu năm trước, có thể là tỷ năm trước. Vì vũ trụ này nó theo nhà khoa học mình biết thì là tầm như là 14 tỷ năm, 14 billion years. So maybe there's so many other civilizations, but they just live in different times. They're not in the exact same time as us. We are not listening properly, of course. Chúng ta không lắng nghe cách chuẩn nè. Cái đó là chắc là that's the best one right there. We're not listening properly. Có thể mình chỉ nghe một cái tần số, mà bao nhiêu tần số mình có thể nghe, mà mình chỉ tập trung vào một cái này thôi. Thì biết đâu là khi mà mình công nghệ cao hơn thì mình sẽ nói là ủa gì dùng cái tần số này gì trời. Giống như là hồi xưa mình xài cái gì mà ông bơ á, like 2 tin cans and a string đó. You say oh hello oh yeah I'm good thank you, how are you? Đó. Thì mình đang nói chuyện như vậy bằng mấy cái đó, trong khi nó đang gọi mình bằng cái iPhone, mà mình đâu có iPhone đâu mà nghe được. They tend to isolate themselves. Yes, họ có xu hướng cách biệt mình. Đúng, vì nó có corona mà. Tất nhiên cái đó là cái số phận của tất cả các nền văn minh là tự cách ly mình, vì ai cũng mắc corona hết. Of course. Nó còn nói thêm, ví dụ là mình bị corona xong đó thì mình trải qua corona, sau đó mình khắc phục, sau đó mình chữa bệnh, ok. Nhưng mà họ còn nói là
Once any sufficiently advanced civilization becomes able to master its environment and most of its physical needs are met through technology, various social and entertainment technologies, including virtual reality, are postulated to become the primary drivers and motivations of that civilization. Nghĩa là sao? Quá phức tạp ha. Có nghĩa là công nghệ nó quá phát triển đến mức mà họ có thể là sống ở trong một cái thế giới ảo mà đáp ứng được tất cả các nhu cầu của họ. They can live in virtual reality and it's so good they don't need to go anywhere, right? They just put on those and for them it feels like amazing. They just go to another planet in the họ chỉ đi bằng cái họ không cần đi bằng cái tàu, hiểu không? Because nó phát triển đến mức thế là đi làm chi nữa. They just stay there and live in paradise. Ooh, they are too alien. Too alien là sao? Too alien có nghĩa là họ quá người ngoài hành tinh, có nghĩa là họ quá khác mình. They are so different from us. Oh God, yeah, so different. We don't even understand what they are doing or who they are. Đó, nó là Carl Sagan, nhà khoa học siêu nổi tiếng, speculated that an alien species might have a thought process orders of magnitude slower or faster than ours. A message broadcast by that species might well seem like a random background noise to us and therefore go undetected. Vì là họ quá khác mình chẳng hạn á, thì họ nói ra một câu là nó phải nói nguyên mấy ngàn năm trời thì nó mới nói được xin chào. Đó, mấy ngàn năm. Còn mình nghe trời ơi, mình nghe nguyên một ngày mà nó chỉ có đó gì thôi, hoặc là nó quá nhanh luôn. Ví dụ là trong vòng nửa giây là nó đã chạy hết về lịch sử của cả vũ trụ rồi. Đó, còn mình thì what? Gì? So vì họ quá khác mình nên mình không tương tác được. Colonization is not the norm. Yeah, okay. Có thể là mình đi thống trị người khác, thống trị sự sống khác, không phải là chuyện bình thường. Mình ở đây thì mình nghĩ là tất nhiên gotta go đô hộ họ. Yo bro, I'm gonna go đô hộ you. Nhưng mà có thể là họ khi mà lên họ có cái tâm lý nó cao cấp rồi, nó phát triển rồi, then they're like no peace bro, no colonization, Earth is deliberately not contacted. Oh no, có nghĩa là cố tình không liên lạc với chúng ta trên đất này. Please though, we need the cure for corona mà không contact là sao? The zoo hypothesis là giả thuyết sở thú. Intelligent extraterrestrial life exists and does not contact life on Earth to allow for its natural evolution and development. Nghĩa là sự sống khác có, nhưng mà không có liên lạc với mình vì họ muốn mình tiến hóa một cách tự nhiên. Đó, giống như là ba mẹ mà tôn trọng ý kiến của con và tôn trọng mong muốn của con thì không có xen vô vấn đề. Rồi, ok, cho mình tự học, cho mình tự rút ra bài học cũng hay ha. So you see, there are many reasons that the aliens have not contacted us. So we have many solutions to the Fermi Paradox. So that's something to think about. Khi mình nhìn lên trên trời và cứ thắc mắc, aliens ơi, save us please. Tao còn phải đi làm mà. It's okay, vì aliens nó là theo zoo hypothesis là nó muốn mình tự lên. Ok, không thể nào mà cứ gặp vấn đề gì đó là cứ ba mẹ aliens ơi là please cứu us. No, they don't do that. They want us to mature on our own. Yes, very nice. Thank you, aliens. Okay. So everybody, have a good night, have a good morning, whatever. It's all the same to me. Catch you later. Boom.